Chào mừng cô chú, anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Quê Hương Dấu Yêu. Tiếp tục chuyến du lịch Phú Quốc khám phá đảo Ngọc 4 ngày 3 đêm. Mời cô chú, anh chị và các bạn xem tiếp video phần cuối của đoàn. Sau khi trở lại đất liền, đoàn tiếp tục viếng chùa Phù Dung. Chùa Phù Dung còn có một tên gọi khác là chùa Phù Cừ. Chùa nằm dưới chân núi Bình Sang, phường Bình Sang, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang. Ngôi chùa này còn là một trong những danh lam cổ tự thiêng liêng nổi tiếng tại Hà Tiên, có phong cảnh thiên nhiên độc đáo, điểm tô cho non nước cõi biên thùy, nét uy nghiêm trầm mặc. Được xây dựng vào khoảng cuối thế kỷ 18, nên chùa vẫn mang nhiều nét kiến trúc Phật giáo cổ điển từ thời nhà Lê. Chùa Phù Dung gắn liền với sự tích về nữ trụ trì đầu tiên của chùa. Tên của bà là Phù Dung, hay còn gọi là Dì Tự, được cắt nghĩa ra thành là bà Dì ở Am Tự. Tương truyền rằng Mạc Lệnh Công có bà vợ thứ tên là Phù Dung rất được sủng ái. Chính điều này khiến cho bà vợ cả là Thái phu nhân Nguyễn Hiếu Túc sinh lòng ghen tức. Nhân lúc Mạc Công đi vắng, bà bày kế hãm hại Phù Dung phu nhân, nhưng không thành. Kể từ sau đó, Phù Dung trở nên chán chường, xin đi tu và được Mạc Công cất cho một ngôi am tự để tu hành. Trải qua bao người trụ trì, hiện nay ngôi chùa khang trang này được hoàn chỉnh với sân và 2 phần thờ tách biệt. Trước sân chùa là một đài cao trên có pho tượng Phật Quán Thế Âm cao chừng 4 mét bằng xi măng, sơn trắng. Kế đến là chính điện được bài trí trang nghiêm, chính giữa là tượng Thích Ca Mâu Ni, hai bên là 2 đại tử A Nan và Ca Diếp. Ở đây còn có 4 bức phù điêu lớn, mỗi tấm cao 1m3, ngang 2m3, minh họa 4 cảnh Đức Phật đản sanh, xuất gia, thuyết pháp và nhập niết bàn. Sau lưng ngôi chính điện qua một khoảng sân nhỏ, các bạn sẽ gặp một tòa lầu gác cao 2 tầng, có tên gọi là Ngọc Hoàng Bửu Điện. Nơi đây thờ Ngọc Hoàng Thượng Đế cùng 2 vị Nam Tào và Bắc Đẩu. Phía bên trái, chùa Phù Dung có một lối nhỏ men theo triền núi. Đi khoảng 20 mét sẽ gặp một ngôi mộ cổ nằm tựa lưng vào vách núi. Giữa rừng cây cao vút mát mẻ u tịch, trên bia mộ có nhiều dòng chữ Hán. Bên cạnh mộ có một tấm bia đá khắc chữ Việt ghi là Lăng Bà Phù Dung, từ thành Thục Nhân, Nguyễn Thị Xuân, 1720 đến 1761. Viên tịch rằm tháng 2 âm lịch hiệu Phù Cừ. Câu chuyện tình lịch sử thấm đẫm văn chương và nước mắt giữa Mạc Tổng Trấn và ái cơ Phù Cừ. Từ đó trở đi là nguồn cảm hứng cho nhiều tác phẩm truyện, tuồng và thơ. Năm 1959, nhà văn nhà thơ Kiên Giang Hà Quy Hà viết vở cải lương áo cưới trước cổng chùa theo tác phẩm Nàng ái cơ trong chậu úp của nữ sĩ Mộng Tuyết. Vở cải lương đã thu hút không biết bao nhiêu con tim của khán thính giả thời bấy giờ. Giảng cảnh Phù Dung cổ tự, nghe kể lại câu chuyện tình lãng mạn và cảm động, tìm lại dấu xưa của đất Hà Tiên làm cho chuyến du hành thêm phần thú vị. Bây giờ,
Mời cô chú anh chị và các bạn tiếp tục xem những hình ảnh về chùa Phù Dung, một ngôi chùa rất nổi tiếng tại xứ Hà Tiên thơ mộng này nha. Hiện tại quê hương đang có mặt ở Thạch Động. Thạch Động Hà Tiên hay còn gọi là Thạch Động Thôn Vân là điểm du lịch nổi tiếng của Hà Tiên, nằm trong 10 cảnh đẹp Hà Tiên xưa được nhắc tới nhiều trong thơ ca. Đây cũng là nơi phát tích Thạch Sanh giết Đại Bàng để cứu công chúa Quỳnh Nga trong truyện cổ tích Thạch Sanh xưa. Thạch Động thuộc địa phận xã Mỹ Đức, thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang, là một khối núi đá vôi khổng lồ, dựng đứng tựa như một ngọn tháp với chiều cao khoảng 90 mét. Sở dĩ Thạch Động có tên là Thạch Động Thôn Vân là vì nghĩa của nó là động đá nuốt mây. Bởi mỗi sáng sớm những đám mây trắng là bay qua đỉnh núi thì bị giữ lại trước cửa động, rồi từ từ bay vào tựa như hang động đang nuốt mây vậy.
Để lên đến cửa động, bạn sẽ leo khoảng 50 bậc đá từ dưới chân núi. Tại đây du khách có thể phóng tầm mắt nhìn toàn cảnh thị xã Hà Tiên xinh đẹp, cũng như nhìn sang bên đất bạn Campuchia với các phum sóc, xóm làng của vùng đồng bào dân tộc Khmer. Thạch động có 2 cửa chính, một cửa hướng về phía thị xã Hà Tiên, một cửa hướng ra cánh đồng Mỹ Đức. Bây giờ Quê Hương sẽ lên động để ghi hình lại gửi đến cô chú anh chị và các bạn nhé. Dạ. Phía bên trong động là một hệ thống hang động vô cùng kỳ ảo với nhiều thạch nhũ đá có hình thù kỳ thú, thu hút rất đông du khách tham quan, chụp hình. Nơi đây cũng là nơi tọa lạc chùa Tiên Sơn cổ kính được xây dựng vào năm 1790, thờ Phật Thích Ca và Bồ Tát Quán Thế Âm. Có nhiều câu chuyện bí ẩn về những vách đá có hình thù kỳ lạ, là nơi phát tích chuyện Thạch Sanh Lý Thông. Phía đông của động có một cửa hang thông thiên, nên khi ánh sáng rọi xuống, người xưa gọi là đường lên trời. Theo truyền thuyết xưa, Thạch Sanh đã theo cửa miệng hang này để vào bên trong lòng động, giết đại bàng cứu công chúa Quỳnh Nga. Thạch động cũng là một trong 10 cảnh đẹp của xứ Hà Tiên, chứa đựng những câu chuyện huyền bí thật kỳ lạ. Những câu chuyện cổ tích huyền thoại được dân gian lưu truyền từ đời này sang đời khác, làm cho nơi này gia tăng thêm độ hấp dẫn. Một lần đến với Thạch động là một lần trở về ký ức những câu chuyện cổ tích về chàng Thạch Sanh. Có dịp du lịch Kiên Giang, cô chú anh chị và các bạn không nên bỏ qua Thạch động của thập cảnh nổi tiếng xứ Hà Tiên này nha. Giá vé vào cổng thì chỉ có 5.000 đồng cho một người thôi ạ.
Rồi, tạm biệt Thạch Động. Thưa cô chú, anh chị và các bạn thân mến, vậy là Quê Hương đã chia sẻ những hình ảnh cũng như là những trải nghiệm khám phá hòn đảo Ngọc, Phú Quốc và Hà Tiên. Cảm ơn cô chú, anh chị và các bạn đã luôn đồng hành với kênh YouTube Quê Hương dấu yêu. Cô chú, anh chị và các bạn thấy video hữu ích thì hãy tặng cho Quê Hương một like. Còn các bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký kênh trước khi các bạn rời đi nha. Kính chúc cô chú, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, luôn hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sau ạ.